Hello and welcome back to English Smart to Learn. Today we will continue to discuss speaking, and the skill under inspection will be describing a place. Chào mừng các bạn quay lại với khóa học English Smart to Learn. Hôm nay chúng ta tiếp tục bàn đến vấn đề speaking, và trọng tâm của video này sẽ là mô tả một nơi trốn, một địa điểm nào đó. Describing a place. So for example, you will have to describe your favorite room. Bạn đôi khi sẽ phải yêu cầu mô tả căn phòng yêu thích của mình này. Describe your house, hoặc là mô tả nguyên căn nhà. Or describe the garden behind the house, hoặc mô tả khu vườn của bạn. Or to describe a tourist destination that you have visited. Mô tả một cái điểm du lịch nào đấy mà bạn đã từng đến. Or describe your dream, or describe your hometown, right? Hoặc là mô tả cái quê hương của bạn. Như vậy thì chúng ta thấy là vấn đề mô tả một nơi trốn nó cũng khá phổ biến trong các đề thi nói tiếng Anh. Chúng ta không phải chỉ cần mô tả người thôi. We don't just have to describe people. We also have to learn how to describe a place. And so, for example, you have to describe a country that you have been to. Ví dụ bạn phải yêu cầu mô tả một cái nước nào đó mà bạn đã từng đến thăm. Vậy thì bạn sẽ làm như thế nào? How will you try to describe it? For example, I've been to Paris, and so how am I supposed to describe Paris in order to impress the examiner? Vậy thì bây giờ làm sao tôi có thể mô tả cái đất nước Pháp và thành phố Paris mà tôi đã đến để có thể gây ấn tượng cho giám khảo, đúng không các bạn? Khi chúng ta mô tả một địa điểm thì các bạn có thể nói đến là you can talk about the culture, you can talk about the geography, the people, the food, the activities, the transport, the education, the entertainment there, all kinds of stuff. Khi chúng ta mô tả một nơi trốn thì có nhiều thứ để nói lắm các bạn. Các bạn cứ quy nó về những cái tiêu chí để mình đánh giá. Ví dụ như là ở địa điểm này thì con người như thế nào, văn hóa ra làm sao, giao thông như thế nào, khác thành phố Hồ Chí Minh ở đâu, right? Hoặc là món ăn nó ngon hay nó dở, đại loại như vậy. So we'll try to break it down into smaller sections. Và bây giờ thì tôi muốn các bạn cùng tôi xem một cái đề liên quan đến describe a place. Và chúng ta xem là đề này như thế nào. So describe a garden or park you enjoyed visiting. You should say where it is, what it looks like, and when you first visited it, and explain how you enjoy the visit. Vậy là bạn phải mô tả một khu vườn hoặc là một cái công viên mà bạn đã đến và bạn thích nơi này. Nó ở đâu? Trông nó như thế nào? Bạn đến nó lúc nào? Và tại sao bạn lại cảm thấy nơi này thú vị với mình? So for example, I'm going to talk about Tao Đàn Park in Ho Chi Minh City. Tôi sẽ nói về công viên Tao Đàn vậy. Now, Tao Đàn Park in Ho Chi Minh City, it is the first park that I have ever come to ever since I moved to this city. Đây là công viên đầu tiên mà tôi đến kể từ khi tôi bước chân đến thành phố xa hoa lộng lẫy này các bạn. Now, Tao Đàn Park is quite near my house. It takes me 10 minutes on the bicycle. Tôi đi xe đạp hết 10 phút. It's a huge park with lots of flowers, lots of trees, and lots of exercise equipment. Có nhiều hoa này, nhiều cây cối này và nhiều dụng cụ tập thể dục. And especially on the weekends, people, young and old, men and women, everybody comes here to do exercise. And they even organize camping here. Và đặc biệt là vào cuối tuần thì có rất là nhiều người đến đây chơi đùa, tập thể dục và cắm trại. Right? Và tiếp theo thì explain how you enjoy the visit. So when I first came to the park, I tried to find a parking space. It was a big parking space. And then I stepped into the park and then I walked around. And I felt that this was such a good place to relax my mind and to meet new people. Actually, I got to meet a new foreigner friend. His name was David. He was from Australia. And we made friends and we have become acquaintances ever since. Và như vậy thì đối với tôi thì cái chuyến đi đến công viên này, tôi đã phát hiện ra là nơi này rất là tốt để thư giãn. Và tôi đã gặp được một người bạn nước ngoài mới. Rồi, và sau đó chúng tôi trở nên thân thiết hơn. Đó là như vậy.
Ok, thì tương tự khi chúng ta phải gặp một cái đề mô tả một nơi trốn, nếu như cái đề không yêu cầu cụ thể như thế này thì các bạn cứ dựa theo những điều mà tôi nói hồi nãy, mình break things down into smaller part, tức là mình chia nhỏ vấn đề ra và chúng ta nói từ từ. Ok, now to the phrases. Bây giờ chúng ta sẽ đến với một vài những cái cụm từ phổ biến mà các bạn có thể gặp trong quá trình chúng ta mô tả một nơi trốn. Ví dụ bạn có thể nói là it looked ... when I first visited in. Lần đầu tiên mà tôi đến nơi đó thì trông nó như thế nào đó. So when I first visited the zoo, it looked totally fantastic. Lần đầu tiên tôi đến sở thú, trông nó tuyệt vời lắm các bạn. It was full of animals. It was huge. It took me a whole day in the zoo to discover all of the pets, all of the animals in there. Tôi mất một ngày để đi tất cả những con đường và tìm hiểu tất cả những cái con thú vật ở đó. Tiếp theo bạn có thể nói là it is the place where I, nó là nơi mà tôi như thế nào đó. So the zoo was the place where I took my girlfriend on the first date. Và sở thú là nơi tôi dẫn bạn gái đi hẹn hò lần đầu tiên. Không dẫn đi đâu, dẫn đi một sở thú này. Thôi kệ, mỗi người mỗi tính. Ok. Tiếp theo bạn cũng có thể nói là the reason why I am attracted to it so much is because. Lý do tôi cực kỳ thích nơi này là vì. So the reason why I am attracted to the zoo so much was because it has a lot of animals and I love animals. Okay. Tiếp theo bạn có thể nói the place which gives me fond memories is. Cái nơi mà cho tôi những kỷ niệm đẹp là. So the place that gives me a lot of fond memories is the zoo. Vẫn là cái sở thú thôi. To me, the zoo was the best keeper of memories. My mom and me often went to the zoo when I was a little kid. And later on, after I got to university, my mom also took me to the zoo. And I would be just like a little boy running around looking at the animals. Và thậm chí khi tôi vào đại học rồi thì mẹ tôi vẫn dẫn tôi đi sở thú và tôi vẫn rất thích cái sở thú này. And furthermore, my girlfriend and I also visit the zoo very often, and we have a lot of time together, and we have all kinds of love story to tell you. Okay. Và cuối cùng là bạn có thể nói là I am highly impressed by something. Các bạn cực kỳ ấn tượng với cái gì đó. Ví dụ như là I'm highly impressed by the number of wild animals in the zoo. Tôi cực kỳ ấn tượng với lại số lượng những cái con thú hoang dã ở trong sở thú chẳng hạn. We got the tigers, we got the bears, we got the giraffe, we got the goats, we got the hippopotamus. Như vậy là chúng ta vừa xem xong một số những cụm từ cần thiết để mô tả một nơi trốn. Bây giờ các bạn cùng tôi phát âm lại những cụm từ này và sau đó các bạn sẽ thực tập để trả lời những câu hỏi về nơi trốn. Alright, now let's pronounce. 1. It looks when I first visited it. Second, it is the place where I. Next, the reason why I am attracted to it so much is because. The place which gives me fond memories is. I am highly impressed by. Rồi, như vậy là các bạn vừa cùng tôi xem qua cái nội dung của video thứ 28 về vấn đề là describing places. Và như vậy các bạn thấy là khi chúng ta mô tả một nơi trốn thì nếu câu hỏi cụ thể chúng ta dựa vào câu hỏi, và nếu không thì các bạn chia nhỏ vấn đề ra mà có thể nói về con người, nói về văn hóa, đồ ăn hoặc là những cái thứ du lịch giải trí ở đây có gì hay. Alright, và bạn hãy dùng những cụm từ mà tôi vừa giới thiệu. Good luck to you with your descriptions of places, and I look forward to seeing you in my next video. Thank you very much, and goodbye for now.